Xử lý quá nhưng mà phải xử lý được, không phải hai like thì thôi rồi đó. Fan này bạn tin tôi còn sống không? Nếu tin cho tôi một like và đăng ký kênh. Nếu không tin cũng xem tiếp nhé. Hello Kiên và An Nguyên.
MB90 và SKS. Tôi đi tìm những nhân tố mới, xin lỗi cho anh nhập cuộc. Nó đáp vô nữa. Sẽ có một lần nào đó thật gần về quê và nhìn lúa vàng. Thời gian đi qua anh cũng để lại nhiều úa tàn. Thôi xin đừng hờn dội, nghĩ làm gì chuyện ngày sau chỉ là đôi phút tâm đầu hoặc là cuộc đời dài lâu. Yêu đến em thơ ngây dù ngày đó không phải phôi đời mình. Mà biết khi buồn có thường nhớ đến anh không hỏi cô người tình. Em 20 ngày ấy vẫn giây phút này đây, chỉ muốn cầm lấy đôi tay gầy giữa góc cà phê phố đầy mây, rồi ngắm vòng quanh mình cười cầm chế trà xanh. Ngày hôm qua không trở lại, thời gian nhìn thế mà nhanh. Mẹ thường hỏi em dạo này sao chẳng còn ghé nhà anh. Vài ngọn cỏ xuống khu vườn, tiếng cười em bé hòa thanh. Đây sẽ là góc bình yên, dù mấy sau hai đôi ta cùng ngồi, hoặc là cũng có thể mình già nhiều đi, nhưng khách hai vùng trời. Nhìn ngày mới lại tới, biết em còn có còn giữ nguyên là bóng hình của chúng mình, xem như đã từng là hữu duyên. Và cùng nhau là được, anh chưa từng mạnh tình vắt vai. Giờ cùng nhau là được, em còn dài khờ mất nay. Giờ cùng nhau là được, yên vui đi qua phố bình. Và cùng nhau là được, đến khi hai ta tứ tuần. Sao trong đời người chỉ cần ấm em bên căn phòng, còn những ngày tháng không em thật quá cô đơn và thanh trầm. Lâu trẻ sau này có giả đáp lời thưa, hoặc là ta chẳng còn cùng một cuộc đời trở thành chuyện cũ hồi xưa. Nhìn em đẹp hơn khi nở nụ cười trên môi, nhưng chỉ tỏ đủ buồn thôi khi người ở bên tôi. Một ai khác cầm một vòng tay khác, một chàng trai khác khiến em vui. Và anh chiều gỗ mắt chỉ buồn vẹn vài tích tắc, và anh đã hiểu ra dần. Oh my god, em giấu đi nhiều điều, nhưng không mà đâu em không biết đâu. Chỉ là trước khi anh rời đi, chỉ là trước khi rời đi, lòng anh muốn nói vài lời. Đừng để ai kia khiến em có thật nhiều đời như anh đã từng thề. Đằng sau cơn mưa sẽ có cầu vồng cùng em đi trên lối về. Anh chỉ cười thế thôi, thì chẳng quẽ môi vì thường rằng đời mưa đã xa rồi. Nhưng mọi chuyện sẽ đôi kỷ niệm ghế chơi, giờ ai đưa ai nơi. Mở đây nó giật lắm. Mở đây bữa tôi vừa tải cái mở đây tôi vừa làm clip xong má nó giật nhiều chó vậy. Thôi, off stream.